Kiểu bế này dành riêng cho các ông bố đây. Một tay bế con, rảnh tay làm gì cũng được. Bé nằm thế này cũng thấy thoải mái nữa. Rồi, giờ bế sao cho đúng nào. Để đầu bé hướng vào người mình nhé. Dùng ngón cái và ngón trỏ giữ chắc đùi bé. Tay này áp sát xuống dưới, tay kia quặp vào thế này nè. Rồi đỡ đầu bé lên, để vào khửu tay mình nha. 1, 2, 3, nhấc lên luôn. Thấy không? Dễ dàng chưa? Tay này giữ đùi bé chắc nhé. Tay kia đặt lên bụng. Xoa nhẹ cho bé dễ chịu, lúc đó có khi bé sẽ xì hơi luôn. Bụng cũng thấy thoải mái hơn. Bé quấy khóc, thử bế kiểu này xem nha.